Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một món ăn mà mình có thể dùng trong ngày Tết cũng rất là ngon. Đó là món nem chua. Thì nem chua nhà Diễm làm đơn giản lắm, không có khó và nem ra cũng rất là ngon. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món nem chua với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi pha cái gia vị ướp thịt. Thì Diễm có 40g nước mắm và 40g đường. Nếu mà mình thích ăn ngọt và nhạt hơn thì mình giảm nước mắm lại ha. Mình khuấy cho nước mắm với đường thì nó tan với nhau, không cần phải tan hết đường ha. Như vậy là được. Mình để qua một bên và bây giờ Diễm đi giới thiệu thịt. Để làm nem ấy thì mình làm bằng thịt heo, nhưng mà Diễm thì không có thích ăn thịt heo sống đó, cho nên là Diễm làm bằng thịt bò. Thì ở Na Uy nó có bán cái loại thịt bò xay này, là nó gọi là carbonara. Cái lượng mỡ của nó là chỉ có 5% thôi. Nếu mà mình tìm thịt bò xay mình nên lựa cái thịt nào mà lượng mỡ càng ít càng tốt ha, thì nó sẽ ngon. Còn nếu mình không có thì mua thịt nguyên khối đó, mình bằm ra cũng được. Tiếp theo ở đây Diễm có cái túi này là túi ni lông đông đá, nó là 3 lít. Thì Diễm dùng cái túi này để Diễm ướp thịt và tí xíu nữa để mình làm nem luôn. Diễm thấy tiện lắm. Cái túi này thì Diễm mua ở Cloud Sinh ha. Với công thức này thì mình sẽ sử dụng là 500g thịt bò xay ha. Diễm cho 500g thịt vô trong cái túi này và mình cho cái hỗn hợp nước mắm và đường vào trong cái túi luôn. Mình ướp. Mình cứ túm cái bịch lại rồi mình bóp làm sao mà mình thấy là thịt nó thấm đều với cái hỗn hợp nước mắm với đường là được, không có cần phải nhồi lâu ha. Sau khi Diễm thấy nó thấm đều rồi thì Diễm dàn cho cái miếng thịt nó mỏng ra. Cái cách này cũng giống như Diễm hay làm chả lụa hay là bò viên thì mình dàn cái độ dày của nó khoảng cỡ từ 1 cho tới 2 cm ha, là như vậy. Rồi mình dùng một cái kẹp mình túm nó lại hoặc là mình cột lại cũng được, và mình cất trong tủ đông đá từ 2 tới 3 tiếng, max là 3 tiếng ha. Tại vì nếu mà cứng quá thì tí xíu nữa mình xay hoặc là mình quết thì nó khó hơn. Ở đây Diễm có cái da heo, thì cái này là dễ kiếm nhất ha. Ở Na Uy thì mình vô tiệm châu Á là mình sẽ thấy nó bán đông đá, thì mình phải lấy ra mình rã đông ha. Một bịch như vậy nó 300g. Diễm bắt một cái nồi lên bếp Diễm cho vào 1 lít nước và 30g gừng Diễm gọt vỏ ha. Mình bật bếp lên cho nước nó sôi. Khi mà nước sôi thì mình sẽ cho vào 250g bì. Còn cái bịch bì này 300g thì Diễm cho hết luôn. Và tiếp theo là 50ml rượu trắng ha. Nếu mình không có rượu thì mình dùng giấm. Giấm thì mình dùng 30ml là đủ rồi. Mình sẽ nấu lửa lớn 1 phút cho cái phần nước này nè nó sôi lên. Mình không có cần nấu lâu tại vì bì này nó cũng đã chín mình chỉ khử mùi và mình trụng là cho nó sạch thôi. Sau 1 phút thì Diễm đổ ra cho ráo nước và mình xả ra lại bằng nước lạnh xả lại cho cái bì này nó thật là sạch. Sau khi bì đã sạch rồi thì mình để cho ráo nước tí xíu và Diễm đi cắt cho nó nhỏ bớt nha. Tại vì cái bì này cái sợi bì nó rất là to, nếu mình để nguyên vậy thì mình trộn thịt vào nó dễ bị đóng cục đó. Nếu mà mua được cái bì mà nhuyễn hơn thì nó sẽ ngon hơn. Mình lựa cái bì nào xấu và đen đen thì mình bỏ đi nha. Đó, Diễm cắt như vậy thì lúc mình trộn vào trong thịt đó rất là dễ dàng. Đây là bì là Diễm đã cắt xong rồi, chính xác là 250g nha. Ở đây Diễm có cái gói thính gạo này nè, mình cho vào nem thì Diễm thấy cái nem nó thơm hơn nhiều. Còn nếu mình không có thì mình không cho cũng được ha. Cái gói thính này thì Diễm mua của tiệm người Việt ở Oslo mình cân vô 8g. Sau khi cho thính vào thì mình đeo bao tay vào ha, mình trộn cho cái thính này nó thiệt là đều với bì. Làm cái nem này thì mình lưu ý mình đeo bao tay, mình đừng dùng cái tay không của mình nha, tại vì thịt sống và mình sẽ để lâu Ở đây Diễm có 20g tỏi và mình bằm cái tỏi này ra cho nó nhuyễn ha, không phải thật là nhuyễn nhưng mà nó cũng nhuyễn chứ đừng có to quá, thì lúc mà mình làm nem xong thấy tỏi nhiều nó không có ngon. Đó là như vậy. Tiếp theo thì Diễm có 2 cái trái ớt hiểm, mình sẽ bỏ cái phần hạt ớt đi nha. Tùy mình thích ăn cay nhiều hay ít, thì Diễm thấy cho 2 trái như vậy thì nó vừa rồi. Bỏ hạt xong mình cũng bằm ớt nha. Còn nếu mà mình không thích cay thì mình không cần cho ớt này cũng được. Đây là thịt Diễm đã để được 2 tiếng thì mình xem nó chưa có phải thiệt là cứng mà nó chỉ dẻo thôi. Thì như vậy mình xay nó nhanh hơn. Nhưng mà mình xay mình phải cẩn thận để thịt nó rất là dễ mau bị nóng đó. Thì Diễm dùng cái cối xay này Diễm xay. Còn nếu mà mình có máy quết mình cho vào mình quết vẫn được nha. Mình quết như kiểu mình với quết bò viên
Thì đầu tiên Diễm sẽ xay ở cái tốc độ thấp ha, trong vòng 30 giây. Sau 30 giây á, thì mình mở ra, mình dùng một cái muỗng á, mình tán cho thịt nó ra, tại vì nó sẽ bị dồn lại thành một cục á, nó sẽ khó nhuyễn hơn. Sau khi tán ra đều rồi thì mình tiếp tục xay ở cái tốc độ cao trong vòng 30 giây á. Thường á, mình xay mấy này mình không có nên xay lâu, tại vì xay lâu á, nó rất là dễ nóng máy, nhất là thịt bò nó cứng nữa đó. Sau 30 giây thì mình cũng mở ra mình kiểm tra, thì mình thấy lúc này thịt nó cũng đã nhuyễn. Nó không phải nhuyễn thiệt là nhuyễn ha, nhưng mà nó đã nhuyễn được một phần nào rồi. Thì bây giờ á, Diễm tiếp tục Diễm xay ở cái tốc độ cao trong vòng 30 giây nữa là Diễm thấy đạt. Thì mình không có nên xay thật nhuyễn như là bò viên hay là giò sống ha, tại vì làm nem á, quan trọng là mình xay làm sao cho thịt nó dẻo á, nó có cái độ kết dính đó là được. Thì như vậy thì Diễm thấy ngon rồi nè. Có lần á, Diễm cũng xay cho nó nhuyễn hơn thì vẫn được, nhưng mà Diễm thấy không cần thiết. Đó là như vậy thì mình sẽ cho nó ra một cái thau và mình kiểm tra lại ha. Mình nên kiểm tra xem thịt nó còn lạnh luôn, mình sờ vào nó phải lạnh như cục nước đá đó. Thì mình mới tiếp tục mình cho bì, còn nếu mà nó chưa lạnh thì mình cất vô tủ đông khoảng 30 phút mình lấy ra mình làm ha. Thì Diễm kiểm tra thịt á, Diễm thấy nó còn lạnh nên Diễm sẽ cho bì nè, cho tỏi, cho ớt. Và tiếp theo á, là 10 gram tiêu hạt á, mình cho tiêu nguyên hạt vào như vậy nè. Thì mình cắn trúng hạt tiêu nó cay á, sẽ ngon. Ở đây Diễm có cái gói gia vị nem chua này của Thái Lan á, mình mua trong tiệm châu Á là có. Thì cái gói này bên trong nó sẽ có một cái gói nhỏ này nè, là cái gói muối diêm á, thì mình để qua một bên ha. Đây, cái gói này mình để qua một bên, mình trộn cái gia vị màu trắng ở trong cái bịch trước, rồi cái gói này mình sẽ cho vào sau. Thì mình đổ hết cái gia vị màu trắng này vô trong cái thau thịt của mình luôn. Mình đeo bao tay á, và mình trộn cho nó thật là đều, 1 phút thôi á, không cần trộn lâu. Thì mình trộn kiểu giống như mình nhồi bột vậy đó. Diễm thấy như vậy á, thì cái bì nó sẽ dễ đều hơn trong cái thịt. Đừng nên trộn lâu quá ha, tại vì lâu quá làm cho thịt nó bớt lạnh á, thì cái nem của mình nó không có ngon. Sau khi trộn đều rồi thì bây giờ Diễm mới cho cái gói muối diêm này vào. Mình rải lên cho thật là đều, và mình cũng đeo bao tay á, mình trộn đều khoảng cỡ từ 45 cho tới 60 giây á, cho cái muối diêm này nó thấm đều vô thịt, giúp cho thịt nó chín á. Không có cần trộn lâu, lúc mà mình thấy thịt bắt đầu nó hơi cứng lại á, là mình ngưng là được rồi. Thì sau khi đều rồi Diễm sẽ lấy thêm cái túi nữa đó, túi này 3 lít ha. Mình cho thịt vào và bây giờ bắt đầu mình cũng dàn thịt ra cho nó mỏng, thì nó sẽ có những cái bọt khí bên trong như này nè. Mình cố gắng á, mình đẩy nó ra ha. Nếu mà mình không có thích cho vào túi ni lông thì mình cũng có thể cho vào một cái khuôn nào đó rồi mình dàn thịt ra mỏng vẫn được. Mình dùng tay á, mình đẩy những cái bọt khí, những cái khoảng khí đó trống ở trong cái bịch nó ra. Cái độ dày này á, thì Diễm thấy khoảng 2 cm đó là được. Rồi mình dùng cái cây cán bột á, mình cán cho nó thật là đều và nó chặt lại. Rồi mình túm cái bịch lại, và bây giờ mình để cho thịt nó lên men á, thì thời gian là từ 16 cho tới 24 tiếng. Nhiệt độ nhà Diễm á, 23 độ thì Diễm thấy Diễm để 16 tiếng là nem nó đã chua rồi. Còn nếu mà mình muốn cất vô trong tủ lạnh á, thì ít nhất chắc cũng phải 2 ngày á, thì nem mới chua. Đây là nem mà Diễm đã để cho nó lên men nó chua được 16 tiếng. Thì nếu mình muốn mình có thể ăn thử, nếu mà chưa chua thì mình cứ để thêm thôi. Mình cầm lên nó rất là chắc và nó chuyển sang cái màu hồng đẹp lắm. Bây giờ Diễm cắt ra, tùy mình thích cái cục nem nhỏ hay lớn thì mình chia thôi. Diễm chia ra thành những cái cục hình vuông á, và mình gói thì mình sẽ cho vào một cái lát tỏi ha. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình để lát tỏi ngay giữa, rồi thêm một cái lát ớt hiểm nè, rồi một cái lá rau răm. Rồi mình đặt cái miếng nem lên, mình gói sao cho thật là chặt á, để cho không khí nó không có bị lọt vào nhiều á, thì cái nem mình để được lâu hơn. Khi mà nem đã chua rồi á, thì mình bảo quản trong tủ lạnh nha. Nếu mà mình muốn bảo quản được lâu hơn nữa thì mình cứ cất vô trong tủ đông đá, khi ăn thì mình lấy ra mình rã đông ăn cũng rất là ngon. Để Diễm quay gần cái miếng nem, thì nem bằng thịt bò mình ăn mình thấy nó an toàn hơn. Và cái nem ngon là cái nem nó sẽ chắc, nó không có phải thiệt là cứng ha. Và mình ăn nó vừa thơm, nó có cái vị chua ngọt đậm đà. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món nem chua này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.